Đảo Phục Sinh nằm cách đất liền Chile 3.700 km về phía tây, nổi bật với những pho tượng đá khổng lồ được gọi là moai. Những pho tượng này không chỉ là kiệt tác nghệ thuật mà còn chứa đựng nhiều câu chuyện và bí ẩn chưa được giải đáp. Chào mừng các bạn đến với Chuột Mê Tri Thức, nơi khám phá những bí ẩn thú vị và những câu chuyện kỳ lạ từ khắp nơi trên thế giới. Hôm nay, chúng ta sẽ cùng khám phá về đảo Phục Sinh, nơi chứa đựng những công trình kỳ vĩ này và tìm hiểu về những câu hỏi thú vị xoay quanh chúng. Phần 1. Những pho tượng moai, biểu tượng của sức mạnh và thần linh. Pho tượng moai là một trong những di tích kỳ vĩ của nền văn minh Rapa Nui. Những bức tượng này được chạm khắc từ đá núi lửa, có chiều cao từ 2 đến 10 mét và thường được đặt trên các nền đá gọi là AHU. Mặc dù phần thân của nhiều pho tượng đã bị chôn vùi, phần đầu lại rất nổi bật với kích thước lớn, tượng trưng cho sự quyền lực và sự bảo vệ mà các thủ lĩnh và tổ tiên mang lại cho cộng đồng. Chắc hẳn bạn sẽ thắc mắc, tại sao lại có đầu lớn và thân nhỏ? Nhiều nhà nghiên cứu cho rằng đây là biểu tượng của quyền lực và sự bảo vệ từ các tổ tiên, được dựng lên để bảo vệ dân làng, giúp họ tránh khỏi hiểm họa từ thiên nhiên và các thế lực bên ngoài. Phần 2. Cách di chuyển những pho tượng khổng lồ. Một câu hỏi thú vị về đảo Phục Sinh là làm thế nào người dân có thể di chuyển các khối đá nặng hàng tấn từ mỏ đá đến các khu vực dựng tượng. Trước đây, nhiều người nghĩ rằng các pho tượng được di chuyển bằng dòng dọc hoặc các phương tiện thô sơ. Tuy nhiên, một giả thuyết mới được đưa ra là người dân đã sử dụng một kỹ thuật đặc biệt khiến các pho tượng có thể đi bộ. Theo nghiên cứu gần đây, thay vì kéo các pho tượng, người dân có thể đã đứng pho tượng lên và dùng dây thừng để kéo chúng đi, làm cho chúng đi bộ đến vị trí cần thiết. Đây thực sự là một trong những bí ẩn thú vị và đáng kinh ngạc của đảo Phục Sinh. Phần 3. Tôn giáo và ý nghĩa của pho tượng moai. Các pho tượng moai không chỉ là tác phẩm nghệ thuật mà còn là một phần quan trọng trong đời sống tâm linh của người Rapa Nui. Mỗi pho tượng được cho là mang mana, một năng lượng siêu nhiên có thể bảo vệ cộng đồng khỏi các mối nguy hiểm và mang lại sự thịnh vượng. Theo quan niệm của người dân địa phương, các pho tượng này đại diện cho tổ tiên của họ, những người có sức mạnh siêu nhiên. Mỗi pho tượng là cách để tôn vinh và kết nối với tổ tiên, đồng thời là phương tiện để thực hiện các nghi lễ thờ cúng thần linh. Phần 4. Sự suy tàn của nền văn minh Rapa Nui. Nền văn minh Rapa Nui đã phát triển mạnh mẽ trong nhiều thế kỷ, nhưng vào cuối thế kỷ 17, mọi thứ bắt đầu suy tàn. Một trong những nguyên nhân chính là việc khai thác tài nguyên quá mức. Người dân đã chặt hết cây cối để di chuyển các pho tượng và khai thác tài nguyên đất đai quá mức, khiến đất đai không còn đủ màu mỡ để trồng trọt. Điều này dẫn đến sự suy thoái xã hội, với các cuộc chiến tranh giành tài nguyên và sự sụp đổ của nền văn minh Rapa Nui. Rất nhiều pho tượng moai đã bị đổ và phá hủy trong quá trình này. Phần 5. Các phát hiện khảo cổ và khám phá mới. Mới đây, các nhà khảo cổ đã phát hiện ra rằng không phải tất cả pho tượng đều chỉ có đầu, một số pho tượng còn có phần thân được chạm khắc và chôn vùi dưới đất. Điều này cho thấy rằng chúng ta vẫn chưa hiểu hết về quá trình xây dựng và dựng các pho tượng này. Ngoài ra, một số nghiên cứu gần đây chỉ ra rằng có thể đã có sự liên kết giữa nền văn minh Rapa Nui và các nền văn minh cổ đại khác như Ai Cập và Maya. Mặc dù chưa có chứng cứ rõ ràng, nhưng các nhà nghiên cứu tin rằng việc xây dựng các pho tượng moai có thể đã bị ảnh hưởng bởi các nền văn minh này. Phần 6. Những câu hỏi chưa có lời giải. Qua các cuộc khai quật khảo cổ, các nhà nghiên cứu đã nhận thấy 3 giai đoạn văn hóa khác nhau đã phát triển trên đảo Phục Sinh. Giai đoạn đầu 700 đến 850 trước công nguyên, giai đoạn giữa 1050 đến 1680 và giai đoạn cuối sau năm 1680. Trong các giai đoạn này, nhiều pho tượng đã bị phá hủy và thay thế bằng các pho tượng lớn hơn, nặng hơn. Một trong những câu hỏi lớn là làm thế nào người dân có thể di chuyển các pho tượng khổng lồ mà không có cây cối trên đảo. Việc di chuyển tượng đá yêu cầu một lực lượng lao động mạnh mẽ và công cụ như con lăn gỗ. Tuy nhiên, khi Jacobo Rugoven đến đảo vào thế kỷ 18, ông nhận thấy rằng đảo gần như không có cây cối. Vậy liệu có thể sử dụng con lăn gỗ hay cần cẩu để di chuyển các pho tượng? Điều này vẫn còn là một câu hỏi chưa có lời giải. Ngoài ra, những chiếc mũ đá nặng tới 10 tấn được đặt lên đầu các pho tượng cũng đặt ra câu hỏi về cách thức di chuyển và lắp đặt những vật nặng như vậy mà không có các công cụ hiện đại. Điều này vẫn là một trong những bí ẩn lớn của đảo Phục Sinh. Với những khám phá mới và các bí ẩn chưa được giải đáp, đảo Phục Sinh vẫn là một trong những điểm đến đầy mê hoặc và kỳ lạ. Pho tượng moai với những câu chuyện xung quanh chúng sẽ tiếp tục là nguồn cảm hứng cho các nhà khoa học và những người yêu thích khám phá lịch sử.
Nếu bạn thấy video này thú vị và muốn khám phá thêm nhiều câu chuyện kỳ bí khác, đừng quên nhấn like, share và đăng ký kênh Chuột Mê Tri Thức để không bỏ lỡ những video mới nhất. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.